Xin chào, chào mừng đến với khóa học Business Analysis in Agile Scrum Approach. Chương trình này sẽ giới thiệu với các bạn về công việc phân tích nghiệp vụ trong các dự án áp dụng mô hình Scrum. Đây là nội dung buổi học ngày hôm nay. Chúng ta sẽ tìm hiểu về tuyên ngôn Agile, các mô hình Agile, mô hình Scrum, công việc phân tích nghiệp vụ trong mô hình Scrum và cuối cùng là phần hỏi đáp. Agile có nghĩa là linh hoạt. Các mô hình Agile đề cao sự linh hoạt hơn là những quy trình và thủ tục cứng nhắc. Việc hình thành các mô hình Agile có từ những năm 90, khi một số những lập trình viên có ý thức chống lại những phương pháp phát triển phần mềm truyền thống. Họ đã tìm ra một số những phương pháp mới như là Extreme Programming, Driven Feature, Scrum. Đến năm 2001, một số những nhà lập trình viên đã họp nhau lại và phát biểu ra tuyên ngôn chính thức của Agile. Họ phát biểu rằng họ đã tìm được những phương pháp mới cho công việc phát triển phần mềm qua thực tiễn công việc của họ và qua việc giúp đỡ người khác làm công việc đó. Qua đó, họ thấy rằng cần phải coi trọng cá nhân và sự tương tác giữa các cá nhân hơn là quy trình và thủ tục. Cần phải coi trọng những phần mềm hoạt động được hơn là tài liệu chi tiết. Cần phải coi trọng sự hợp tác của khách hàng hơn là việc thảo luận hợp đồng. Cần phải coi trọng sự thích nghi hơn là việc tuân thủ theo những kế hoạch cứng nhắc. Có nghĩa là mặc dù những đối tượng và những công việc ở bên tay phải là có giá trị, nhưng họ sẽ coi trọng những đối tượng và công việc ở bên trái hơn. Với tuyên ngôn này, không có nghĩa là không cần quy trình, tài liệu, hợp đồng, kế hoạch nữa, mà nếu phải lựa chọn thì những thứ ở bên trái sẽ là những thứ sẽ được chọn. Con người, sự tương tác giữa các cá nhân, sản phẩm hoạt động được, tính thích nghi với thay đổi, sự hợp tác của khách hàng là những thứ được nhấn mạnh trong mô hình linh hoạt Agile. Theo thống kê, những dự án làm theo mô hình Agile có tỷ lệ thành công cao hơn so với những dự án làm theo mô hình Waterfall truyền thống. Đây là những cách tiếp cận điển hình tới tư tưởng phát triển phần mềm linh hoạt Agile. XP dựa trên việc phát hành những phiên bản nhỏ, đề cao sự hài lòng của khách hàng. Scrum dựa trên nhóm làm việc hiệu quả. ASD, Adaptive Software Development, dựa trên quy trình gồm 3 bước: suy xét, hợp tác, rút kinh nghiệm. Crystal dựa trên việc thay đổi quy trình, liên lạc trực tiếp với khách hàng. Theo thống kê, cách tiếp cận theo hướng Scrum đang chiếm đa số trong các dự án sử dụng tư tưởng Agile. Chúng ta sẽ thảo luận những khái niệm cơ bản của phương pháp này. Phát triển phần mềm có 4 công việc: xây dựng yêu cầu, thiết kế giải pháp, lập trình, kiểm thử, không kể đến công việc bảo dưỡng phần mềm. Ở những cách tiếp cận truyền thống, người ta phải thực hiện tuần tự các công việc trên, phát triển yêu cầu cho cả sản phẩm, sau đó mới thiết kế xong mới lập trình và kiểm thử. Ở cách tiếp cận Scrum, nhóm phát triển sẽ thực hiện 4 công việc trên đồng thời cùng một lúc. Tuy nhiên, sẽ chọn ra một số những chức năng để thực hiện công việc. Yêu cầu của sản phẩm nằm trong Product Backlog. Người ta sẽ chọn ra một vài yêu cầu để thực hiện trong sprint, là khoảng thời gian từ 2 tới 4 tuần. Hàng ngày, nhóm phát triển sẽ họp để thảo luận về những công việc đã làm được trong ngày hôm qua, những vấn đề gặp phải và những việc sẽ làm trong ngày hôm nay. Cuối mỗi sprint, nhóm phát triển cần phải tạo ra được một sản phẩm có thể hoạt động được. Đây là những khái niệm của Scrum. Về mặt chức danh, có người Product Owner là người lập kế hoạch và phê duyệt sự thành bại của mỗi sprint. Người Scrum Master có vai trò như người điều phối trong tổ chức, và nhóm thành viên là những cá nhân với những kỹ năng khác nhau. Về mặt thủ tục, mỗi sprint có buổi họp lập kế hoạch, buổi họp tổng kết, buổi họp rút kinh nghiệm và những buổi họp hàng ngày.
về tài liệu có yêu cầu của sản phẩm, yêu cầu cho mỗi sprint và biểu đồ thể hiện công việc của dự án. Mô hình Scrum có 3 chức danh: Product Owner, Scrum Master và nhóm làm việc. Như vậy có một câu hỏi đặt ra là vị trí của người BA ở đâu trong dự án như thế này? Câu trả lời là về mặt chức danh, vị trí BA là không có, nhưng những kỹ năng Business Analysis hay là những kỹ năng phân tích nghiệp vụ thì rất cần. Vị trí Product Owner có công việc gần với vị trí của người BA nhất. Điểm khác biệt là người Product Owner có quyền phê duyệt và xác định sự thành bại của dự án. Trong tổ chức, người Product Owner là người thực hiện công việc phân tích doanh nghiệp để xác định nhu cầu, từ đó xây dựng yêu cầu cho sản phẩm. Các tài liệu hướng dẫn về Scrum thường ít đề cập tới vấn đề này, mà chỉ mô tả về cách quản lý yêu cầu qua backlog và qua user story. Trong khóa học này, chúng ta sẽ thảo luận về những kỹ thuật để người Product Owner có thể thực hiện được công việc của họ. Ví dụ như phương pháp phân tích khả năng kinh doanh, phân tích đối tượng người dùng, xây dựng yêu cầu dựa trên những thực tiễn có sẵn. Trong dự án, người Product Owner quản lý yêu cầu sản phẩm qua Product Backlog và quản lý yêu cầu cho từng phiên bản qua Sprint Backlog. Chúng ta sẽ thảo luận các kỹ thuật để người Product Owner có thể quản lý được những yêu cầu này, ví dụ như phương pháp Kano, phân tích sự hài lòng của khách hàng đối với từng khả năng xuất hiện của từng chức năng. Chúng ta sẽ thảo luận về những kỹ thuật dùng để xác định mức độ ưu tiên cho các chức năng khác nhau. Trong nhóm phát triển, các thành viên phải hiểu được mô tả yêu cầu được mô tả trong user story. Khi bắt đầu mỗi sprint, các thành viên cần phải làm rõ các chức năng. Cái mà họ cần lúc này là khả năng tổng hợp các câu hỏi, liên lạc với người Product Owner về các mô tả yêu cầu. Các thành viên trong nhóm phải chi tiết hóa được theo hai hướng: vừa kịp và vừa đủ. Vừa kịp nghĩa là vừa kịp để người lập trình viên bắt đầu công việc của họ, không vượt quá khả năng của những người lập trình viên. Vừa đủ nghĩa là yêu cầu được chi tiết phải rõ ràng tới mức những người có liên quan hiểu và xác định được thế nào là đạt yêu cầu. Đối với người Scrum Master, nhiệm vụ là bảo vệ được nhóm trước sự tác động của bên ngoài và hỗ trợ được nhóm trong quá trình phát triển. Trong buổi họp rút kinh nghiệm, người Scrum Master cần phải tìm ra những vấn đề hạn chế ảnh hưởng tới công việc của nhóm. Nếu coi nhóm là một tổ chức thì người Scrum Master cần phải thực hiện công việc phân tích tổ chức để tìm hiểu nhu cầu và các vấn đề của nhóm, từ đó đề xuất ra giải pháp. Đó là công việc của BA. Sơ đồ này mô tả công việc phân tích nghiệp vụ trong dự án Scrum. Cụ thể là công việc phân tích doanh nghiệp sẽ tạo ra yêu cầu lưu trữ trong Product Backlog. Đối với mỗi sprint, công việc phân tích yêu cầu, lựa chọn và phê chuẩn giải pháp sẽ chi tiết hóa những yêu cầu được mô tả trong Product Backlog. Phương pháp phát triển phần mềm linh hoạt Agile là phương pháp phát triển phần mềm cho những dự án có nhiều thay đổi. Trong quá trình phát triển, dự án vừa phát triển phần mềm để sử dụng, vừa khám phá những yêu cầu mới. Đây là những kỹ thuật chúng ta sẽ đi sâu và tìm hiểu trong những buổi học tới. Khóa học này dựa trên cuốn sách Agile Extension to the BA Book Guide của Học viện IIBA. Các bạn có thể vào đường dẫn này để cập nhật những thông tin mới nhất. Bây giờ là phần hỏi đáp. Nếu các bạn không có câu hỏi gì thì tôi sẽ hỏi các bạn. Người Product Owner không có thời gian để làm việc với nhóm phát triển, nên để người trợ lý giải thích các yêu cầu và tổng hợp các câu hỏi từ phía nhóm phát triển. Đây là một tình huống thường xuyên xảy ra vì trong doanh nghiệp, người Product Owner thường giữ những vị trí quan trọng, bận rộn với những công việc quản lý hoặc kinh doanh. Vị trí trung gian của người trợ lý được gọi là Proxy Product Owner. Đây là một giải pháp mang tính chất dàn xếp vì người trợ lý chỉ có thể giải thích những vấn đề đã được truyền đạt. Cách hiểu và cách nhìn nhận của người trợ lý cũng khác so với người Product Owner. Giải pháp này
có thể đem đến những vấn đề về mặt không thống nhất giữa các bên có liên quan, thậm chí tạo ra những sản phẩm bị từ chối bởi người Product Owner. Người Product Owner cần phải tìm được khoảng thời gian để làm việc với nhóm phát triển. Đối với những doanh nghiệp mới áp dụng mô hình Scrum, đây là một việc khó. Họ thường có quan niệm rằng người Product Owner chỉ cần có mặt để phê duyệt, còn việc làm việc với những bên có liên quan, làm việc với đội ngũ phát triển là công việc của cấp dưới. Để giải quyết vấn đề này, người Scrum Master cần phải làm tròn công việc bảo vệ dự án của mình, có thể giảm bớt rủi ro bằng cách rút ngắn sprint. Nhưng mục đích cuối cùng vẫn là phải tạo ra thời gian để người Product Owner có thể làm việc với nhóm phát triển. Người Scrum Master có thể huấn luyện lại cả doanh nghiệp để họ có cách hiểu đúng về mô hình Scrum. Nếu như người Product Owner thật sự không có thời gian thì có thể nghĩ đến việc phải tìm một người Product Owner khác. Người Product Owner muốn làm rất nhiều yêu cầu trong cùng một sprint. Có thể thấy một rủi ro rất lớn là trong sprint này sẽ có nhiều chức năng không được hoàn thành. Vì người Product Owner là người duy nhất có quyền quyết định, nên mặc dù nhóm phát triển đã có thể đưa ra những ước lượng và có thể đã phản đối lại việc làm một số những chức năng, nhưng cuối cùng cũng phải tôn trọng quyết định của người Product Owner. Tuy nhiên, vì người Product Owner là người chịu trách nhiệm sự thành bại của dự án, nên người Product Owner sẽ phải cân đối giữa công việc và khả năng làm việc của nhóm phát triển. Nếu vì một lý do nào đó, người Product Owner không thể rút bớt các yêu cầu đi, ví dụ như yêu cầu kinh doanh, yêu cầu trực tiếp từ phía khách hàng, thì người Scrum Master phải hỗ trợ bằng cách tìm cách tăng vận tốc của nhóm phát triển. Người Scrum Master có thể giúp xác định lại những giả định mà nhóm phát triển đã dựa vào khi ước lượng, có thể tìm ra những phương pháp mới để giải quyết những vấn đề. Tuy nhiên, không nên giảm bớt chất lượng của dự án như việc bỏ unit test. Nếu tất cả các nỗ lực để tăng vận tốc của nhóm phát triển đều không thành công, thì người Product Owner có thể phải làm việc lại với những bên có liên quan, có thể phải nói chuyện lại với khách hàng, bởi vì yêu cầu đặt ra là quá khả năng của nhóm phát triển. Người Product Owner không dám chắc là những bên có liên quan sẽ đồng ý với những chức năng đang được phát triển. Nếu như người Product Owner không dám chắc về tính đúng đắn của các chức năng, thì nhóm phát triển có thể giúp đỡ người Product Owner xem xét lại những cơ sở dẫn đến những quyết định về những chức năng này. Nếu như người Product Owner không dám chắc về phản ứng của những bên có liên quan với những chức năng này, thì người Scrum Master cần phải giải thích cho người Product Owner và những bên có liên quan về vị trí quyết định của người Product Owner. Mọi người đều phải tôn trọng quyết định của người Product Owner. Thành viên trong nhóm không muốn tham gia buổi họp hàng ngày vì đã có những công cụ trực tuyến để điền các thông tin. Vấn đề này liên quan đến sự tương tác giữa các thành viên trong nhóm. Người Scrum Master cần phải giải thích được cho các thành viên về tầm quan trọng của sự tương tác giữa các thành viên. Dù rằng đã có những công cụ trực tuyến để từng thành viên có thể cập nhật thông tin, nhưng mô hình Scrum đánh giá cao sự tương tác hơn là thủ tục và các công cụ. Trong mô hình phát triển phần mềm theo hướng Scrum, kỹ năng phân tích nghiệp vụ là cần thiết ở tất cả các vị trí để có thể phát hiện được những yêu cầu mới và phát hành được những sản phẩm có thể sử dụng được. Khóa học này sẽ giúp các bạn áp dụng Scrum một cách hiệu quả. Buổi học đến đây là kết thúc. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những buổi học sau.